Đây là sửa chữa điện còi, sửa chữa điện còi cho ô tô Hyundai. Đấy, bóp thật chặt lại cho nó khỏi bị rời ra. Sửa chữa điện ô còi, sửa chữa điện ô tô ở gara DNT 896 Đường Lá. Đây là xe Hyundai Accent Blue. Thành quả mà sáng thật. Coi đây này. Đây là xe đang bảo là ít bé. Xe này là sửa theo hệ thống bảo hiểm rồi, có đánh dấu chữ là bảo hiểm Panasonic xe Innova. Honda đang vá Babule, đo vá Babule bị lõm nhiều quá. Con này là Honda CD, còn đây là chiếc Mitsubishi Grandit 2.4 Beck. Grandit đây là một chiếc xe tai nạn đang trong giai đoạn là phá rỡ, chuẩn bị